Chị Nga bán ở đây là bao nhiêu, được bao nhiêu năm rồi chị Nga? Chị bán này là chắc cũng được 11 năm. 11 năm. Là từ lúc lúc đó có cái cầu rồi chưa? Là cầu Phú Mỹ đang khởi công. Đâu? Dạ. Yeah. Từ lúc cái cầu đã xây ra là chị đã có bán luôn rồi. Chị Xe người ta giả bộ đóng cửa. Cả nhà thấy không, xe xịn không? Ngày hôm nay chúng ta sẽ đi ăn một nơi cũng rất là xịn sò. Đầu tiên là xin chào cả nhà. Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú, anh chị cùng tất cả các bạn đã đến với Phú Travel. Hiện tại thì Phú đang ở gọi là địa chỉ này là số 17 đường Nguyễn Văn Quỳ, ngay dưới cầu Phú Mỹ luôn. Hôm nay chúng ta sẽ đi ăn phở Phú Mỹ mà trong biệt thự rất là xịn sò. Không biết không biết biệt thự hay villa, để vô trong mình hỏi xem đây là cái biệt thự hay cái villa. Đây đó, view rất là rộng rãi và thoáng mát. Rồi bây giờ mời cả nhà chúng ta đi vô trong đó tìm hiểu nha. Đừng quên like, share cũng như là ấn nút đăng ký. Cảm ơn cả nhà rất là nhiều. Địa chỉ là 17A Nguyễn Văn Quỳ, phường Tân Thuận Đông, quận 7 nha. Đó, view rất là rộng, khách rất là đông. Wow, bao la chỗ ngồi. Mát mẻ lắm. Quầy là trực tiếp vậy luôn. Đó, ngồi đâu cũng được hết. Đi ăn phở mà không gian thoáng mát rồi cây cối như vậy rất là thích. Xin giới thiệu với mọi người, đây là chị chủ, chị Nga. Ngày hôm nay chị hỗ trợ tụi mình để quay, để gửi cái clip này đến cho mọi người. chào tất cả mọi người ạ. Dạ, chắc là bây giờ em nhờ chị giới thiệu cái xe này trước đi ha. Rồi, đây là thực phẩm, thức ăn phở của chị đây. Là tất cả các nguyên liệu đúng không chị? Nguyên liệu của chị đây. Tái, bò viên, nạm, gầu, gân. Bò viên này là mình làm đúng hay sao chị? Này chị lấy chung với thịt bò luôn. Cái này là cùng một lò luôn. Này luôn. Là lò của chị nhà làm. Nạm nè, gân nè. Đó. Này là chị bán gân cuộn, gân trong. Gân trong, gân cuộn. Em thích. Sao chị cầm lên cho em coi thử. Đây, gân đây của chị là hai loại gân, một cái không phải là gân trong mà là gân ấy đâu. Gân này là từ trong cái thịt lóc ra. Còn cái này cũng vậy. Hai bên mé con bò nó chỉ có hai miếng lá gân cuộn vậy nè. Dạ. Ăn rất là ngon. Em thích cái gân này nè. Nó dai dai, nó sần sật.
Gân này ngon cả nhà ơi. Còn cái này gân này cũng từ trong thịt luôn chứ không phải lấy gân mà gân chân gân chân của bò. Ồ, cái gân này sật sật, không phải là cái gân ăn dạng nó nhũng nhũng. Cái này là thau thịt vừa vớt ra, còn thịt trong nồi nữa nha cả nhà. Dạ. Một lát nữa chúng ta qua coi cái nồi nhìn đã lắm cả nhà ơi. Đây là bắp chị, bắp hay nạm? Đây là gầu. Gầu Và nạm. Em hay lộn cái này hoài. Ơi. Như gầu là có cái một ít mỡ vậy đúng không? Đúng em. Gầu nó sẽ có mỡ, nạm thì nó không có mỡ. Đây, nạm nó không có mỡ. Nạm, gầu. Nghe ơi. Gầu nè. Em thấy đây là mình có bán hủ tiếu nữa gì? Có hủ tiếu, bánh phở, rồi mì gói nữa em. Bánh phở, hủ tiếu. Ăn gì cũng mình cũng có bán hết. Rồi. Mấy giờ là bắt đầu mình bán chị? Khoảng 5 giờ rưỡi là chị có bán, 5 giờ rưỡi sáng là chị đã có bán. Rồi tới mấy giờ tối? Tới hè đi buổi sáng thôi. 10 giờ hoặc 10 giờ rưỡi hoặc 11 giờ. 10 giờ rưỡi, trưa đúng không chị? Trưa. 5 giờ sáng tới 11 giờ trưa em. Ngày chay thì vẫn bán bình thường luôn. Ok, không có ngày nghỉ. Ở đây là coi như nhà mình luôn. Ở đây là nhà. Wow, ngoài rộng này đó. Đây mì gói người ta dùng sẵn rồi. Giá, đậu hành, trứng gà ta. Hoành tráng quá trời. Đó, view ở phía trước là rộng lắm rồi cả nhà. Từ cái cổng đi vô, ngồi dài ở trong nhà luôn. Đây, xí quách. Trụng. Đó. Bỏ để tao quay quá. Xí quách với bánh phở là 40.000. 45.000. Bánh phở với xí quách là nó là xí quách với bánh phở là 50. Xí quách không vậy là 40. Xí quách không là 40. Quên. Xí quách nước là 45 với 50 thôi. Hai giá. 45 gặp 50. Đó. cái phở xí quách. Rồi. Còn đó với cục nó cũng đảo. Đây là thập cẩm 50 em. Đây thập cẩm 50. 50 bưng 5. Đồ ăn thêm là 35 đúng không? Vậy không bánh. Chén đồ ăn thêm nó là 35. Còn mà thịt thập cẩm mà không bánh nó rơi vào cái tô là 45.000. Dạ. Nó là nằm trong như cái tô 45.000. Rồi bây giờ nhà chị vớt cái nồi, nhìn nồi sôi hấp dẫn quá. Rồi. Đây là có cái gì chị? Đây là chị hầm từ xương bò. Dạ. Nguyên tảng luôn rồi. Thịt. Nồi của chị toàn là thịt không em, chất lượng lắm. Có mấy cái mỡ nổi nữa nè. Trang thái vịt này cho chết vậy đi. Mùi đậm đà quá. Chị Nga bán ở đây là bao nhiêu, được bao nhiêu năm rồi chị Nga? Chị bán này là chắc cũng được 11 năm. 11 năm. Là từ lúc lúc đó có cái cầu rồi chưa? Là cầu Phú Mỹ đang khởi công. Đâu? Dạ. Từ lúc cái cầu đã xây ra là chị đã có bán luôn rồi. Chị ngày đó là chị đã khai trương. Dạ. Còn cái view ở trong đây là gọi là villa hay biệt thự chị? Cái này là biệt thự em. Biệt thự luôn. Đây đi. Đó, đây biệt thự rồi, cái văn phở trong biệt thự. 11 năm. Rồi cái gì cái đố cả nhà cái gì chùm trong đây nhà chị Nga dở ra nè. Đây là đó. Từ xương nha em. Xí quách bò. Là buổi sáng là chỉ có nhiêu đây thôi hả chị? Chị hầm một ngày 20 mấy ký xương. 20 mấy ký. Đây chị bóc lên coi. Cục nào cũng còn cũng có thịt bám vô, vẫn còn rất là nhiều. Cái này là phở xí quách. Nếu mà mấy em ăn phở xí quách thì là 50. Dạ. Còn mà
kêu thêm cục xí quách vậy á là 40. 40. Có bánh phở là thêm 10.000. Dạ. À. Cái này số lượng có hạn ha. Ừ, số lượng có hạn. Nhìn hấp dẫn ha cả nhà. Cục nào cục nấy đều có to đùng. Rồi giới thiệu với mọi người, đây là anh Trà, một thực khách quen của quán. Thì em chào anh. Chắc là nhờ anh chia sẻ một tí xíu là anh đã ăn ở đây bao lâu rồi? Mình ăn cũng mấy năm rồi đó. Dạ. Thì anh Phải là 2-3 năm rồi. dạ thì cái anh cảm thấy cái hương vị và cái giá cả ở đây như thế nào anh? Hương vị thì rất là ngon, rồi giá cả thì cũng cũng như là vừa với khu vực ở đây vậy đó. Dạ. Em thấy là ở đây có cẩm mà xí quách nè, thường là anh ăn là anh có ăn lấy cái xí quách không? Có, thường anh ăn xí quách. Lúc trước hai cha con anh ăn thường lắm, coi như ngày nào cũng ăn luôn đó. Thành mối có chỉ mà. Dạ, em thấy xí quách là rất là dễ là hết sớm. Xí quách là lúc trước là khoảng 7 giờ là hết xí quách rồi đó. Rồi. Vậy nếu mình không đi sớm là mình không 7 giờ là hết rồi đó. Dạ rồi, em cảm ơn những chia sẻ của anh nha. Rồi xin chào cả nhà. Chúc anh ngon miệng. Rồi. Ôi cái Đây này. là mỡ chị Thắng nha. Chị Thắng với hành chị bỏ vô cho nó thơm hương vị của chị thêm. Là chị Thắng rồi, chị bỏ vô tủ cho nó đông lại hay sao? Không, cái này mình Thắng là mình bỏ vô xô, giống như mình Thắng trước mình cử mình xài, rồi cái ngày mai nó mình bỏ vô xô vậy đó là mình có mình xài nữa. Ý là sao được cái hình cái nguyên cái cục như Là nó đông rồi. Tự nó đông. Tự nó đông. Cái mỡ bò này nó ngộ lắm em. Em múc từ đây tới trưa là nó đã muốn đông lại rồi. Trước giờ em thấy thì chỉ có để tủ lạnh nó mới đông thôi. Em không nghĩ là để không nó tự đông vậy luôn. Không cần. Hấp dẫn quá nè. Giờ chị bỏ vô chưa? Chị có bỏ vô nồi không? Chị. Đây coi chị bỏ một miếng nha. Đó, chị múc bỏ. Nó sẽ tăng hương vị lên thêm cái nồi phở của mình rất là ngon. Trời. Mỡ nổi, thịt. Rồi, bây giờ nhờ chị làm cho em tô thập cẩm nha, 50 với lại một cái cục xí quách riêng. 50 là có đầy đủ luôn đúng không? Chị đừng khuyến mãi em nha. Chị bán đúng nha. Dạ bán đúng nha. Nhiều khi quên chị cho nhín khuyến mãi thêm á, người ta tới bị là không có giống. Dạ. Đây là đầy đủ nha em. Dạ đầy đủ. Có gân, gầu, tái, bò viên 50.000. Rồi nhấc phở vô nha. Từ lúc mà chị mở á, thì em thấy cái không gian mà nó hoành tráng như vậy á. Rồi mở hồi đầu á, có cái người khách tới người ta có ngại vô đây không? Chứ em thấy nó hoành tráng lắm. Không em, cái quán của chị á, hồi nào giờ á, là nói chung là người ta biết đến, người ta lại ăn, người ta thấy mình hầm từ xương và thịt. Thì cái lúc đầu chị mới mở ra thì vắng khách lắm. Sao dần mọi người ăn riết thì thấy mình đi lại đây mình hầm, cái quán này hầm từ xương thịt và nước lèo cứ để như vậy nè. Dù ai thích thì cứ lợi lấy giá, có nhiều cô lợi lấy giá múc coi con bé này nó hầm bằng cái gì. Đó, nó là vậy đó em. Mà tại thật sự cả nhà cũng thấy, em thấy phía trước là chị thấy có cái bảng thôi, không có nghĩ là đi vô trong là một cái view rộng bự như vậy. Bất ngờ. Ủa tô xí quách của em đúng không? Đúng, tô xí quách này là của em. Rồi Cũng sao nữa. đây đó, cứ ăn xí quách là sẽ bỏ vô đây làm nóng. Thơm lắm em. Dạ mùi thơm. Xí quách đây chị thường chị bán là mau nó sớm. Có khi đặt cái là không có khách để cho khách ăn luôn. Mọi người thấy cả nhà đang thấy rất là nhiều thịt đúng không? Nhưng mà cái mùi thịt nó đã được các gia vị á, không có bị nặng cái mùi bò. Đây là cái mùi thơm đó. Rồi cho nước vô.
này mình chỉ có một tiệm thôi không chị, đâu có. Đúng. Chị không có chi nhánh nè. Dạ. Chị không có chi nhánh. Ôi trời ơi, Cảm ơn. sáng nay ăn dư chất rồi. Dạ em cảm ơn chị Nga. Rồi xong rồi cả nhà ơi, chung là ngày hôm nay phải gắng đi sớm để quay được những cái cảnh thiệt là hấp dẫn để gửi cả nhà. Thật ra là mình ngắm cái quán này mình không biết là khi nào mình qua quay ở đây được, tại vì trên đây túc hơi bị xa, mà phải tận dụng là có đi công chuyện phải ghé đây buổi sớm nè, lát ăn xong là về đi công chuyện luôn, chứ không biết là có khi nào để mà có dịp để chạy qua đây. Rồi đó, bây giờ Gia Phú và Mèo xin mời cả nhà, cô chú anh chị cùng tất cả các bạn chúng ta thưởng thức gọi là sao ta, phở xí quách thập cẩm trong biệt thự. Ok, mình cùng nhìn cái tô này một tí nha, là tô 50.000. Ở đây thì chỉ có hai mức giá thôi, 45 và 50. Thì 45 sẽ là cho 2 nguyên liệu. Đó, mọi người ăn cái gì thì mọi người nói, mình lấy 2 nguyên liệu thì là chỉ có giá 45. Nhưng mà mình nghĩ là mình gọi thêm 5.000 thập cẩm đi, ăn gì nó nhiều nè. Đó, gân thịt nè, gầu nè. Đấy. Đó, gầu, tái nè. Trời, tái nó dính nguyên khối luôn rồi. Đó. Ok. Nêm nước phở nha. Đó, nước phở nó sẽ có nó vẫn thấy được cái độ trong. Ui. Nước phở ở đây á, sẽ là vị nó rất là đậm đà, mà nó đậm đà theo kiểu ngọt ngọt. Mình dùng cái từ ngọt ngào đi ha. Nó đậm đó. Cái vị ngọt nó đậm lắm. Nói chung là phở này là vị kiểu Nam nha. Bây giờ bỏ rau vô. Đây, rau. Đặc biệt cái rau ở đây là có một cái loại rau là rau cần nè. Rau gì ta? Cần gì nè, quên rồi, cần nước. Đó. Đây là rau quế, rau ngò, 5 loại rau. Đây. Đây bây giờ. Đây. Bây giờ sẽ bỏ nêm nếm gia vị nha. Đây cái hũ sa tế xả rất là thơm nè, cả nhà nhìn nè, khô nhuyễn, bỏ ít vô đây, bỏ ít vô tô. Đấy, đó là tương đen, tương đỏ. Tô phở này vị nó ngọt đậm đà, cho nên bình thường Phú bỏ tương đen nhiều, nhưng mà cái tô phở này nó vị nó đậm ngọt hơn, nên là bỏ tương đen ít thôi. Và để cho kích thích thêm thì chúng ta không thể thiếu anh chờ anh chanh. Đó, anh này là đủ kích thích mọi người rồi nè. Rồi mọi người ơi, đây đừng quên chân lý này nha cả nhà. Dắt chanh thì sao nè, dắt chanh phải bỏ vỏ. Nhưng mà nên áp dụng trong ăn uống chứ đừng nên áp dụng trong cuộc sống nha cả nhà. Chậu lên. Có hũ tỏi nữa, ở đây có hũ tỏi nữa, Phú bỏ tỏi vô rồi, đây nè. Ở đây hình như là gia đình luôn. Đúng rồi, hình như là ở đây là gia đình á. Chị vui đó. Tô phở sậm màu hơn rồi đó. Có phở, hủ tiếu và mì nha.
Cọng phở này là cọng phở dạng mỏng á, thấy không? Đây nè, cho nên nó dễ đứt rời lắm. Để ngâm lâu á, nếu mà mình để lâu á, nó sẽ bị nở nát ra đó. Có cái rau cần ăn thơm luôn. Cái rau cần ăn lúc mà nhai á, nó thơm trong cái vùng miệng. Hello con, Đó. con đứng xin ngoài không? Không biết là mình phải lùa ra, chứ không thôi mình bị nói nữa. Điều gì? Chấm á, như có cọng phở dính vô. Vì comment nói là cái gì ăn nó bị sao quên rồi, mình quên luôn. Không, mà thật ra nếu mà muốn tụi mình mà làm sạch sẽ đầy đủ gọn gàng hết thì chắc là clip nó sẽ dài. Vậy thôi, thử thì đôi khi mọi người thấy mình phải tại vì mình quay bằng máy cơ, đôi khi mình phải làm động tác chậm để bắt cận cho mọi người xem rõ cái như vậy này, để tăng cái độ hấp dẫn cho mọi người. Thì đôi khi cái tay mình nó bị lồng cộng, nó sẽ bị rớt. Bữa nào quay một clip toàn bằng GoPro đi cho nó dễ. Vậy thì nó lại không có đẹp. Cái tái này nó dính vào. Tái thì mình ăn không chấm cho nó ngọt. Ok. Nãy quên nói cái thịt ha, cái thịt nó mềm. Đó, bình thường mình gấp này mình để chấm luôn nè, mình ăn theo thông thường. Bây giờ bị nói mình phải lừa cái phở ra chấm cho nó sạch. Thịt nó mềm. Cái gì? Thơm ngon tròn vị. Dữ gì cái gì ra, tao quên câu đó rồi. Câu phương. Ngon khó cưỡng. Không biết mọi người bây giờ có coi cái clip của một cô ăn những món đồ rồi cô có một câu slogan gì đó: thơm ngon tròn vị, thơm ngon khó cưỡng. Hay mình ăn cái bò viên nha. Bò viên thơm, dai dai. Đây. Cả nhà thấy gân không? Nhưng nó có cái trắng là cái sụn, ít sụn đi phải. Đúng cái gân mình thích. Mình không thích ăn cái gân mềm mềm nhũn nhũn. Sật sật về nhà mới đã. Không nguyên liệu chưa ăn ta. Đây, ăn cục gân này ngon nè. Đây là gân luôn. Gân đó. Okay. Vô. Gân. Công nhận phải dắt miếng chanh vô, tại vì cái vị nó ngọt rồi. Thì ăn hết cục này là nói chiều luôn mọi người ơi. Ăn kiểu gì thường ít đi ăn kiểu phở xứ Bắc dạng gì đó. Cái này xé tay, sấn thịt, cầm cạp thì xấu lắm đó. Quên có cái nĩa. Nữa không sao, lụm nó liền. Quy tắc 5 giây. Quy tắc 5 giây ăn là dính vi trùng các bạn. Rồi cái nĩa thì chứ mà cái cục này mà cầm nguyên một cục bằng tay thì nhìn nó ghê lắm. Tô lắm. Dẻ đi bạn. Dẻ Cá đi bạn. Không có quen ăn bằng cái đây cái gì bạn. Tự nhiên tao chợt nghĩ thấy một cái này nó vui vui, thôi mày ăn đi tao nói. Từ lúc mà tao mày làm nghề này nè, trước khi làm nghề này đúng không? Đi quay đồ ăn á, sao mà thấy ruồi bu á là mất vệ sinh. Còn bây giờ mà ruồi không bu á là có hóa chất. Đúng rồi. Không biết sao đó. Đây nè, tách cái phần này. Thật ra mọi người ơi, có một cái nghịch lý nữa là đôi khi là đồ ăn mới quá cũng sẽ không có cái, nó chưa có về cái mùi.
chứ không hẳn là đồ ăn mà có hóa chất ấy đâu. Có cục mà ăn nó béo, cái cục xí quát này nó béo, nó vừa có mỡ vừa có tủy. Trời ơi, nó sẽ được nguyên miếng luôn nè, có gân nữa, có sụn chứ. Làm miếng phở. Trời ơi. Không, coi thử thôi. Hồi nãy là chú đẩy cái nguyên cái nồi nước lèo từ tuốt ở trong ra bằng cái này nè. Ở trong có sân tennis nữa chứ trời mọi nội ơi. Quá dữ. Này là biệt thự quá bự luôn rồi. Bự thiệt, biệt thự bự thiệt. Nhưng mà cả nhà cũng đã thấy thì tuy là biệt thự nhưng mà cái mức giá thì cho một cái tô 50.000, đồ ăn rất là nhiều chứ không phải là quá ít. Chỉ là nó không có cái giá là từ 30 35 thôi. Thì giá trung bình là 45.000 cho 2 loại nguyên liệu nha cả nhà. Mình cứ ăn tô 50.000 là đầy đủ, như y chang cái tô phú nãy. Rồi thêm cục xíu quách 40.000 mình kêu ra cho 2 người ăn. Ví dụ mình đi 3 người, 2-3 người mình kêu một cục đó mình chia ra cũng thấy nhiều thịt lắm đúng không? Rồi vị phở đây là vị phở Nam nha cả nhà. Nó sẽ ngọt thì mình có thể mình điều ngọt từ xương, từ thịt thì mình có thể điều chỉnh lại bằng chanh rồi những cái gia vị để tăng thêm cái hương vị đúng của khẩu vị của mình. Và đặc biệt thì nãy là đúng đứng ngay nồi á, thì sẽ có cái mùi của những cái hương liệu như hoa hồi nè, và nó sẽ át đi cái mùi bò. Nhưng mà khi ra ngoài để ăn á, thì những cái mùi đó nó sẽ không có nhiều. Nó vẫn có cái mùi bò nhưng mà nó lại không có bị hăng nồng. Nó vẫn thơm cái vị, được ăn cái thơm vị bò. Rồi cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip. Ai ở gần quận 7 phường Tân Thượng Đông thì hãy ghé qua đây thử phở biệt thự xem như thế nào nha. Rồi đừng quên một món ngon sẽ ngon hơn để chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà những hấp dẫn kế tiếp.